Hi, xin chào tất cả các bạn. Mình là sinh viên học gì? Hôm nay mưa nên mình xin phép được lười một chút, nằm trên giường để học. Trước khi vào nội dung chính, mình muốn chia sẻ với các bạn về câu chuyện của riêng mình. Có một khoảng thời gian học tiếng Trung, mình có vô vàn những câu hỏi ở trong đầu. Lúc đó là thời gian mình luyện thi HSKK cao cấp. Mình có tìm hiểu một số phòng học Zoom ở trên Facebook để học cùng với các anh chị và các bạn. Thì mình cũng vào học bình thường thôi, nhưng mà cảm giác hơi lạc lõng ở trong lớp học đó. Đơn giản là vì mọi người đều rất là giỏi. Người ta nói là tinh hoa hội tụ đó. Mình thì càng học càng thấy nhiều thiếu sót. Mình thấy mọi người nói chuyện tiếng Trung cũng chẳng cần phải cố gắng luôn cơ, nói dễ như ăn bánh gì đó. Mình thì thích như vậy lắm nha. Ở trên lớp, trên trường thì thường nói những câu ở trong sách thôi, nên mình đã chán ngấy rồi. Mình thì lại thích được đùa giỡn bằng tiếng Trung luôn cơ. Mà mấy anh chị kia thì nói dữ quá, mình chẳng thể thốt ra nổi một câu tiếng Trung để đùa, nên là đành im lặng thôi. Rồi tiếp đến là phần đọc diễn cảm. Mọi người đọc cũng rất là lưu loát luôn, trong khi bản thân mình thì đọc cứ ngắt ngứ, không đều, đọc như cái máy gì đó. Xong mình bị mấy anh chị bảo là ủa sao mà con bé này dễ thương mà chỉ cần nó thốt ra một câu tiếng Trung là méo xẹo hết vậy. Trời ơi, mình xấu hổ lắm luôn ấy, tại vì ở trong đó có mấy đứa nhỏ tuổi hơn mình nữa. Rồi lúc anh chị sửa giùm mình phần đọc diễn cảm, có lúc bảo mình là đánh một hoặc hai câu gì đó mình chưa thật sự phát âm đúng để sửa cho mình, thì mình lại tiếp tục để lộ ra một điểm yếu, đó là không đánh máy lẹ được. Xong mấy anh chị bảo là ủa rồi lỡ đi du học lên giảng đường sao em chép bài. Xong rồi còn đùa là sẽ đến tận nhà chị đánh máy giùm mình luôn á. Trời, thực sự rất là nhục nhã luôn. Mình loay hoay không biết làm sao để sửa, thì không ngờ là mình được một anh đẹp trai, dễ thương, chỉ đường dẫn lối cho mình, để mình biết được cách gói gọn xử lý cả ba vấn đề trên trong cùng một nốt nhạc. Nếu như bạn cũng là một người muốn được cải thiện điểm số HSKK của mình, hoặc đơn giản là muốn cải thiện kỹ năng nói tiếng Trung, đồng thời muốn học lỏm luôn cả bí kíp đánh máy siêu nhanh, thì hãy xem hết video này nhé. Các thao tác của mình hoàn toàn được thực hiện trên máy tính hoặc điện thoại cũng được, nhưng mà mình khuyến khích mọi người nên dùng máy tính vì đỡ tốn thời gian chuyển từ tab này qua tab khác. Các bạn chia màn hình ra hai bên như thế này bằng cách nhấn tổ hợp phím Windows cộng nút qua trái hoặc qua phải. Chuẩn bị sẵn 3 tab là Google Docs, Google Dịch và file tài liệu. Ở đây mình đang sử dụng bài đọc trong cuốn giáo trình chuẩn HSK4 thượng. Nếu mọi người đang học HSK5 thì lấy cuốn HSK4 ra để làm. Nếu mọi người đang HSK4 thì lấy cuốn 3, nếu đang 3 thì lấy cuốn 2. Làm như vậy sẽ không bị ngợp với lượng kiến thức quá mới đối với mình, mà còn giúp ta nhuần nhuyễn hơn từ cốt lõi. Chúng ta bắt đầu với bước 1, type theo văn bản. Cho ai chưa biết thì để type được chữ Hán, ta phải tải ngôn ngữ mới cho bàn phím bằng cách vào setting, chọn ngôn ngữ bàn phím và chọn cái này. Sau đó muốn chuyển từ tiếng Việt sang tiếng Trung, ta nhấn tổ hợp phím Windows cộng Space và nhớ đổi từ tiếng Việt sang tiếng Anh thì mới gõ được nha. Nếu muốn gõ nhanh thì ta phải khắc phục từ những lỗi nhỏ nhất đến lớn nhất. Một số lỗi gõ văn bản chúng ta hay sai, đó là chữ nhụy, không biết gõ như thế nào. Rồi lo bấm nhìn bàn phím bấm pinyin mà quên nhìn màn hình nên chọn sai chữ Hán. Hoặc bấm được có 2 chữ pinyin là đã bấm enter cho nó ra chữ Hán rồi. Làm như vậy thì sẽ rất là lâu luôn. Đây cũng là những lỗi mà mình thường mắc luôn. Để bấm được chữ nhụy thì mọi người bấm chữ N và chữ V, không phải chữ N và chữ U nha. Tiếp đến là ban đầu mình nhìn bàn phím bấm pinyin vì chưa quen, nhưng mà cũng không được quên là bấm chữ nào thì phải ngó lên màn hình chữ đó để biết là có viết sai hay không. Rồi bấm một loạt pinyin đến cuối câu thì mới bấm enter nha, để ra chữ Hán, chứ mà mọi người cứ bấm 2 chữ rồi ra bấm enter như vậy thì chắc là tới sáng luôn cũng chưa xong được cái bài đó nữa. Đấy,
Rồi mọi người còn có những cái lỗi bấm nào á thì mọi người có thể comment ở dưới video để mình giải đáp một luôn cho mọi người. Tại vì đây chỉ là ví dụ của mình thôi, còn một số bạn còn những cái lỗi khác nữa, những cái lỗi rất nhỏ mà chẳng phải ai giống ai cả, nên là mình không thể nào mà nói hết ở trong đây được. Mọi người nhớ comment để mình biết nha. Đến bước 2, mọi người copy phần vừa gõ và dán vào Google Dịch. Sau đó lấy gì đó để che lại phần Hán ngữ và chỉ cần nhìn vào phần dịch lại từng câu thôi. Quan trọng nè, mọi người phải dùng những từ ngữ mà mọi người đang có để dịch nha, không phải là dịch theo cái của người ta đâu. Thực ra dịch theo cũng đúng thôi, tại vì câu của người ta cũng là cái ý đó, nhưng mà quan trọng là mình phải dùng những từ ngữ mà mình có, từ đó mình mới phát triển được cái kỹ năng nói của mình. Đây là lúc các bạn luyện tư duy và luyện nói. Lúc nói cần thiết nhất là phải biết được cách diễn đạt ý của mình như thế nào. Khi mà mọi người nhìn vào phần tiếng Việt thì rõ ràng ta hiểu được nội dung của đoạn văn là gì rồi. Vậy tiếp theo chính là phải diễn đạt nó cho bằng được. Đây, ví dụ câu này nha. 听说您跟妻子结婚了快20年了。到6月9号，我们就结婚20年了。这么多年，我们的生活一直挺幸福的。我们刚结婚的时候，每天都很新鲜，还有有很多说不完的话。Ok, mọi người cứ tiếp tục dịch như thế thì tự nhiên cái tư duy của mọi người cũng tăng lên, và bên cạnh đó thì mọi người cũng thuộc luôn cả cái nội dung của văn bản luôn. Đấy. Hoặc nếu như mà mọi người thấy Google dịch kỳ quá thì mọi người cũng có thể sử dụng Baidu Translate. Đây là cái đường link nha. Có vẻ như là Baidu thì dịch chính xác hơn và sát cái nghĩa của văn bản hơn là Google dịch đấy. Thì sau này đi du học mọi người cũng sẽ xài Baidu, cho nên nếu mà mọi người muốn tập làm quen trước á, thì thay Google dịch thành Baidu luôn, nó sẽ tiện hơn nhiều nha. Mọi người vào thì chọn ngôn ngữ cần dịch là duyên nạn, rồi cũng những thao tác trước thôi, có phần cần dịch sang Baidu và che lại để dịch. Mọi người cứ thử nha. Và sau khi dịch xong, mọi người đóng luôn cả hai phần Hán ngữ và phần dịch luôn. Bây giờ chúng ta không cần gì nữa, chỉ cần cái đầu thôi. Nhớ được nội dung gì trong văn bản thì nói lại y chang bằng câu cú của chính mình. Nếu mà bí quá, không có nhớ được á, thì chúng ta mở lại Hán ngữ ra xem. Như vậy thì bằng cách này dần dần tự nhiên mọi người muốn nói gì trong đầu mọi người cũng tư duy được ngay và bật ra được một câu tiếng Trung liền luôn, không lo là không nói được gì. Đến bước 3 là bước cuối cùng. Mọi người sẽ có thể cải thiện được kỹ năng đọc diễn cảm của mình. Đây là phần sẽ xuất hiện trong bài thi HSKK cao cấp. Nhưng mà đối với mình thì bước này mọi người cũng sẽ cải thiện luôn cả cái bài đọc HSKK các cấp của mình. Tại sao mình nói như vậy? Bởi vì vốn việc đọc diễn cảm được rồi thì kỹ năng đọc nhanh của mọi người cũng đã tăng lên một level mới luôn. Như vậy mà chẳng phải sợ thiếu thời gian làm bài đọc nữa. Bây giờ mọi người cố gắng quay về cái đọc vừa rồi mà mọi người đã gõ đó. Thì chúng ta sẽ đọc từ đầu đến cuối, phát ra tiếng cái văn bản mà mọi người vừa thao tác luôn. Vì đã trải qua nhiều bước trước rồi nên việc đọc diễn cảm nó sẽ dễ dàng hơn nhiều. Mọi người cố gắng luyện đọc lưu loát, không ngắt ngứ và đặc biệt là phải có cảm xúc. Khi ta đã có cảm giác đọc lưu loát rồi, nhìn chữ nhanh hơn thì qua những bài đọc khó hơn tự nhiên cũng thấy tự tin hơn luôn. Cứ tiếp tục như thế với những bài tiếp theo, tập làm theo thói quen từng ngày khoảng 1 tiếng đồng hồ thôi là bạn đã có thể cải thiện được cả giao tiếp, tư duy tiếng Trung và đánh máy chữ Hán. Một công ba việc như vậy thì đừng nên lãng phí cơ hội trải nghiệm này của mình nha. Hãy cho mình một khoảng thời gian thật thoải mái, giải tỏa đầu óc sau những ngày dài học từ vựng bằng cách này, vừa đỡ nản lại vừa giúp bạn phát triển mỗi ngày. Bạn có thể chọn học trên giường như mình, hoặc trên ghế sofa, hoặc ngoài hành lang.
Mọi người không nên áp lực quá khi thực hiện những bước trên của mình nha. Mong là những chia sẻ của mình có thể giúp được các bạn ít nhiều trong việc học tiếng Trung. Được rồi, nếu như mà các bạn thích video của mình thì đừng quên like, share và subscribe giúp mình nha. Hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau.